Rất vui được gặp lại các bạn trong video hướng dẫn nấu ăn ngày hôm nay. Tôi Eddie Cương Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại giá trị cho mọi người. Trong ngày hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu làm sao để mà làm cái món sushi maki ngày hôm nay ha. Các video trước các bạn đã biết được là cách nắn nigiri như thế nào rồi. Thì ngày hôm nay chúng ta tìm hiểu sushi maki. Maki có nghĩa là cuộn ha. Ngày hôm nay chúng ta sẽ học sushi cơm cuộn. Về phần cơm chúng ta có hôm nay á, các bạn muốn biết cách làm sao để mà làm cơm sari ngày hôm nay thì các bạn có thể lật lại coi lại các video trước ở phần description bên dưới nha. Còn lại ngày hôm nay chúng ta có các nguyên vật liệu như sau: cá ngừ, cá hồi, cá tráp, cá hồng và cá cam, còn gọi là cá hamachi. Ngoài ra chúng ta còn có trái bơ, trái dưa leo, nori. Nori chính là cái mà người ta lót ở phía bên ngoài á, đó, để mà cuộn cơm vào bên trong. Trứng cá hồi để mình topping ở phía bên trên ha, và gừng mình ăn kèm, cộng thêm với nước tương. Còn đây là dụng cụ mà mình có thể sử dụng để mà cuộn maki, đó là mành tre cuộn sushi mà các bạn có thể mua được ở các shop bán dụng cụ Nhật. Rồi, nào chúng ta cùng bước vào chúng ta thực hiện món ăn này nha. Đầu tiên chúng ta sẽ chuẩn bị phần nguyên vật liệu. Chúng ta sẽ chuẩn bị bơ và trái dưa leo trước nha. Tiếp theo phần nhân bên trong, Cương muốn có chút xíu cá hồi nữa nên mình sẽ cắt trước cá hồi nha. Phần tiếp theo mình có thể slide trước mấy cái phần cá này. Hôm nay Cương sẽ hướng dẫn các bạn làm cái phần cơm cuộn cầu vồng. Cầu vồng thì nó có 7 màu trên đó. Cương sẽ hướng dẫn các bạn. Màu đỏ chuyển sang màu xanh. Ngoài những cái nhân mà ngày hôm nay Cương sử dụng là bơ, trái dưa leo và cá hồi thì các bạn có thể tự do sử dụng tất cả các nguyên liệu khác mà các bạn mong muốn. Maki này á, tức là các bạn cảm thấy những cái nguyên vật liệu nào mà dễ ăn đối với các bạn có thể sử dụng vô trong cái món maki này ha. Cái cơm cuộn ngày hôm nay của Cương á, là cơm cuộn ngoài. Cơm cuộn ngoài là sao? Có nghĩa là phần ngoài là phần cơm, phần trong á, là phần rong biển, thì gọi là cơm cuộn ngoài. Cơm cuộn ngoài này không phải là một cái cơm chính thống của người Nhật Bản. Tuy nhiên nó được sáng tạo và để trở thành một cái món ăn khá là nổi tiếng của người Nhật luôn. Cái cơm cuộn trong đầu tiên là được sáng tạo ở Mỹ. Bây giờ phần chuẩn bị nguyên vật liệu đã xong, mình bắt đầu mình làm cây maki này nha. Trước hết là các bạn sẽ cần một cái lá nori như thế này. Các bạn chú ý là lá nori của mình nó có hai mặt. Một mặt là mặt nhám, một mặt là mặt trơn ha. Thì mặt nhám sẽ hướng lên trên nha. Các bạn bỏ vào giữa ha. Sau đó các bạn đẩy ngang. Các bạn chú ý là dùng lực để mà mình đẩy không có đẩy mạnh quá nha. Hoặc là đè xuống, các bạn đừng có đè mạnh quá. Nếu như đè mạnh quá thì những hạt cơm của mình nó sẽ bị dẹp. Sau khi các bạn trải cơm ra đều cái miếng nori của mình rồi á, các bạn sẽ lật cái nori lại nha, lật lại như thế này. Rồi, tiếp tục các bạn sẽ cho nguyên vật liệu vào phần giữa của cây maki của mình. Theo mình á thì mình nên bỏ trái bơ vô trước, tại vì trái bơ nó rất là trơn và nó dễ trượt. Đó, thường là mình sẽ cho trái bơ trước nha. Đó, đều như thế này nha các bạn. Sau đó mình sẽ cho luôn cá hồi. Tiếp tục mình cho dưa leo vào. Rồi, vậy là đầy đủ ha. Tiếp theo mình sẽ tiến hành vào việc là cuộn cơm như thế nào. Từ cái rìa ngoài này nè, cái rìa ngoài của cái mành cuộn tre này nè ha, cách với lại cái rìa ngoài của nori của mình một khoảng 2 cm nha. Tiếp theo
các bạn để ý nè, hai ngón tay cái của mình á sẽ lót ở dưới. 8 ngón còn lại mình có thể mình sẽ sử dụng để mà giữ nguyên vật liệu mình đứng im ở giữa nha. Bây giờ Cương sẽ giữ im ở đây. Hai ngón này nè, hai ngón cái này Cương đẩy lên. Rồi, giữ lại ở đây. Mình kiểm tra coi phần cơm nó đã dính bên này chưa nè ha. Tiếp tục Cương sẽ dùng hai ngón này đẩy lên nữa. Mình sẽ ép lại một lực bằng lực handshake nha. Không quá mạnh, không quá nhẹ. Rồi. Hạt cơm của tôi còn y nguyên nha. Rồi, tiếp tục công đoạn tiếp theo là gì? Là gì thì coi nữa mới biết. Tiếp theo mình sẽ đắp những cái nguyên vật liệu này lên trên cây maki của mình nha. Để mà nó chuyển hóa từ, nó giống như là cây rainbow á, thì nó phải chuyển màu từ từ như thế này. Đó, đỏ dần. Mình tém lại cây sushi ha. Sau đó mình sẽ tiến hành tới vấn đề là cắt cây maki này như thế nào. Các bạn cần cái màng bọc thực phẩm như thế này, bọc cây maki của mình lại. Các bạn sẽ cho con dao các bạn thấm miếng nước vô ha, gõ xuống bàn. Để làm chi? Để miếng nước này nè. Tốt nhất là các bạn sẽ sử dụng cái nước giấm mà các bạn dùng trong cái tập nigiri á ha. Thì khi mà cắt vào nước nó sẽ không có ảnh hưởng tới mùi vị của món ăn là mấy nha. Rồi, mình mong là cái con dao của mình nó ướt như thế này. Để làm chi? Để khi mà mình cắt á, cơm nó không có dính vào dao và làm cái cây maki của mình nó xấu đi. Rồi, từ ban đầu như thế này, các bạn sẽ chia cây maki mình ra làm hai. Chia làm hai ha. Sau đó dùng hai ngón này nè, mình giữ hai bên. Dùng hai ngón này mình giữ hai bên, ngón cái mình để phía sau này để giữ cho cây maki mình nó không di chuyển. Sau đó bạn cắt xuống, cắt theo cách mà cách khứa, cắt theo cách kiểu cắt thịt bò nha. Rồi, cứ như vậy các bạn lại chia hai, các bạn cắt. Rồi, bạn sẽ cho ra, gỡ cái màng bọc này ra. Sau đó các bạn sẽ dùng cái mành này ha, các bạn tém lại một lần cuối cùng. Rồi, mình đã được cây maki mình hoàn chỉnh. Tiếp theo là mình sẽ cho lên dĩa nha. Và tiếp theo là mình sẽ cho phần sốt mayonnaise lên trên nha. Các bạn có thể thấy là cái cây rainbow của mình nó đã chuyển hóa từ màu đỏ thành màu xanh này các bạn. Đỏ, cam, dần màu xanh. Và như vậy là Cương đã hoàn thành món rainbow maki của ngày hôm nay rồi. Chúc các bạn thành công với món ăn này. Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương nha. Mọi câu hỏi về món ăn các bạn có thể để lại phần comment bên dưới. Hẹn gặp lại các bạn mỗi tối thứ Năm và Chủ nhật hàng tuần.